Này. Đấy. Rồi, hôm nay Mạnh sẽ giới thiệu cho anh em cách sử dụng lắp đặt dàn sới và giới thiệu cho anh em dàn sới rất là phù hợp với những cái máy John Deere và được chứng nhận bởi John Deere cánh đồng vàng với một cái chất lượng dàn sới rất là tốt và một cái mức giá rất là ok thôi anh em. Nhưng đầu tiên Mạnh sẽ hướng dẫn cho anh em cách tháo lắp dàn sới và lắp cái trục cáp đăng, điều chỉnh nó ra làm sao để khi mà chúng ta hoạt động nó được an toàn nhất và nó được hiệu quả cũng như là độ bền cao nhất. Xin mời anh em đi ra phía sau cho anh em. Và bây giờ Mạnh sẽ hướng dẫn cho anh em tháo lắp cái dàn sới. Đầu tiên là chúng ta sẽ tháo dàn sới. Vậy thì có một số các cái quy tắc cơ bản cho anh em. Đây là thiết kế móc 3 điểm. Thiết kế móc 3 điểm. Và tại sao nói về móc 3 điểm? Bởi vì thứ nhất, điểm thứ 1 là nó nằm ở trên cùng cho anh em. Điểm thứ 2 là nằm bên tay phải theo hướng lái, có cái tăng đưa cho anh em, có tăng đưa. Đó, gọi đây là điểm thứ 2. Và điểm thứ 3 là bên tay trái theo hướng lái thưa anh em. Đây là điểm thứ 3 và hoàn toàn là không có tăng đưa. Không có tăng đưa, điểm là điểm chết. Vậy thì bởi vì thiết kế của cái hệ thống móc nối 3 điểm, người ta gọi là móc nối 3 điểm là lý do như vậy. Một điểm bên trái, một điểm bên phải, một điểm ở trên cao. Vậy thì đầu tiên khi mà tháo cái dàn sới ra, chúng ta sẽ phải vận dụng cái thiết kế đó để chúng ta tháo cho nó chuẩn. Thưa anh em, đầu tiên là chúng ta sẽ tháo cái điểm ở bên tay trái của chúng ta là điểm chết. Điểm chết này là điểm không có điều chỉnh nhé thưa anh em, không có gen điều chỉnh, mà chúng ta sẽ dùng tăng đưa ở điểm trên cùng và tăng đưa điểm bên phải để chúng ta tháo điểm chết. Và rất là dễ thôi thưa anh em. Chúng ta sẽ tăng đưa cái điểm bên phải này, làm sao khi nào cái này nó đủ cái độ lắp thì thôi. Đây ạ. Đây, chúng ta tăng đưa lên xuống để cho cái này nó lỏng ra thưa anh em. Hoặc là tăng đưa cái bên này thưa anh em. Đây ạ. Đấy. Đây. Đấy. Sau khi chúng ta tăng đưa cái này, lùi ra xa một chút. Sau khi chúng ta tăng đưa cái điểm bên trên, điểm bên phải nó phù hợp thì nó sẽ lỏng được ngay cái điểm chết. Đây là cái lỗ chết thôi anh em, không có tăng đưa nên là chúng ta sẽ tháo đầu tiên. Đây ạ. Sau khi chúng ta làm lỏng rồi, chúng ta tháo một cái là nó ra ngay cái chốt. Đó thưa anh em, đó là thứ nhất. Và tiếp theo là chúng ta sẽ tháo cái tăng đưa cái điểm ở bên phải của chúng ta. Tháo điểm bên phải thì rất là dễ thôi. Cứ tăng đưa cái này, khi nào thấy nó lỏng là ok. Đây ạ. Đấy. Chúng ta tháo thấy nó tăng đưa thấy nó lỏng rồi về đây. Rút chốt ra và rút là ok. Đó, rất là nhanh thôi. Đó là cái cách mà chúng ta tháo cái dàn sới, và cuối cùng là tăng đưa điểm này làm sao cho nó lỏng và chúng ta tiếp tục rút ra rồi anh em. Đây ạ. Đó là cái cách mà tháo dàn sới. Vậy thì thưa anh em, tháo thì không có gì là khó, lắp vào nó mới là vấn đề đúng không ạ? Và Mạnh sẽ ngồi lên máy tiến lên, xong đó loanh quanh lùi xuống để lắp lại cái dàn sới này cho anh em xem cách lắp. Và khi mà lắp lại thì chúng ta cũng sẽ lắp làm sao cho nó chính xác, và cái nào chúng ta tháo trước thì chúng ta sẽ lắp sau thôi anh em. Tháo sau thì sẽ lắp trước. Chúng ta sẽ lắp cái tăng đơ điểm trên cùng đầu tiên, cái tăng đơ giữa này đầu tiên. Thứ hai là chúng ta sẽ lắp cái điểm tăng đơ bên phải và có gen. Và thứ ba là chúng ta sẽ lắp cái này, lắp cái tăng đơ. Sau khi lắp rồi chúng ta mới tăng đưa cái điểm chết vào, bởi vì điểm chết nó không được điều khiển với cái gì cả. Khi mà chúng ta chốt được trên, chốt được bên phải thì chúng ta dùng hai cái đó chúng ta tăng thì sẽ điểm chết thứ ba nó sẽ tự vào để chúng ta lắp chốt thôi, không cần phải nhiều người, không cần phải dùng cơm để lôi cái dàn sới này vào nữa thưa anh em. Và đây Mạnh sẽ đi cho anh em xem. Ở đây là cái vùng đất rất là gồ ghề, Mạnh cố tình để cái nồi gồ ghề để Mạnh hướng dẫn cho anh em tháo lắp cho nó được trực quan. Đây ạ, vùng đất rất là gồ ghề và Mạnh sẽ lùi lại và Mạnh sẽ lắp cho anh em xem. Đây.
Thôi anh em, khi mà chúng ta lùi máy thì hãy tinh ý làm sao cho hai cái lỗ trên cái kiếm này nó thẳng hàng với cái, tương đối thẳng hàng với cái lỗ trên cái sới, hoặc là cái máy nó sẽ phải vuông góc với cái sới, thì cái việc lắp của chúng ta nó sẽ rất là thuận lợi thưa anh em. Và đây anh em quay thế này mình sẽ lắp cho anh em xem đây ạ. Đầu tiên vẫn như lúc tháo thì chúng ta sẽ lắp cái cho anh em, chúng ta sẽ lắp cái tăng đơ trên trước. Đây, chúng ta lắp cái tăng đơ trên trước thì tăng đơ cho nó ra là sẽ lắp được ngay cái tăng đơ trên. Tăng đơ trên thì lắp rất là dễ đây ạ. Rồi thưa anh em, tiếp theo là chúng ta sẽ hạ cái sới này làm sao cho nó vừa đủ với cái lỗ trên này. Hoặc là chúng ta sẽ hạ từ trước, hoặc là chúng ta sẽ hạ sau. Đây ạ. Đó. Vậy thì khi mà chúng ta hạ thì đâu đó nó sẽ mắc. Và nó sẽ không thuận lợi như chúng ta mong muốn thưa anh em. Nó sẽ làm cho cái việc lắp của chúng ta, hạ của chúng ta nó sẽ không chuẩn. Vậy thì lúc chúng ta đã tháo cái tăng đơ này ra rồi thì chúng ta chỉ cần tăng đơ cho nó xa ra thôi là nó sẽ cái sới nó sẽ tự tụt xuống đây ạ. Đây ạ. Đây thưa anh em, nó sẽ tự xuống cho nó thoát cái lỗ của cái thoát cái kẹt của cái ốc thưa anh em. Đây, chúng ta hạ thêm chút nữa. Đó, hạ vừa đủ rồi, nó sẽ có cái sự trượt của cái lỗ này. Đây anh em quay xuống cái lỗ này đây, chúng ta tăng đơ vào đây anh em. Đây, chúng ta tăng đơ vào thì chúng ta sẽ thấy cái sới nó sẽ đi vào đây, cái lỗ này nó sẽ đi vào đây, nhìn nhá. Đó, đi vào như vậy. Nếu như mà nó chưa chuẩn thì chúng ta sẽ tăng đơ cái này anh em. Đây, tăng đơ cho nó xuống. Đó, tăng đơ cho nó xuống cho nó chuẩn này, đi vào này, đi vào. Vậy là chúng ta đã tăng đơ chuẩn được một cái phía bên mà có gen đó thưa anh em. Phía bên, một cái điểm phía bên phải có gen là chúng ta sẽ lắp trước. Đây, rất là đơn giản thôi, chúng ta lắp vào cái lỗ này. Rồi, đó là 2 điểm, và 2 điểm này đều sẽ tăng chỉnh được, để chúng ta giải quyết cái điểm bên này. Khi mà giải quyết cái điểm bên này thì rất là dễ. Cái điểm này nó đã được chốt, nó đã được cứng ở cái sới rồi thì chúng ta tăng nó sẽ di chuyển cái này. Đây anh em chú ý nhá, nhìn này. Khi chúng ta tăng đây ạ, anh em sẽ thấy cái này nó lên xuống. Đây anh em nhìn này, nhìn cái này này, nó sẽ lên xuống, anh em thấy không ạ? Nhìn cho nó xuống nha, xuống. Đấy, anh em thấy nó đang xuống rồi. Đây ạ, đây. Đấy, anh em thấy cái này nó xuống không? Đây, xuống cho cái lỗ này nó tương đối bằng. Đây ạ. Đó, xong đó chúng ta tăng đơ cái này ra, đây ạ. Thì cái lỗ này cái lỗ trên cái kiếm này nó sẽ tương đối bằng rồi. Chúng ta sẽ lắp cái chốt gen ở cái chốt bên này vào. Đây. Đây ạ. Đây nó chưa tới nơi thì chúng ta tăng thêm một chút nữa đây. Đây, nhìn rất là giống cái này nhé. Đây. Đây cho nó xuống này. Anh em nhìn cái lỗ này. Thì cái lỗ này này. Chúng ta cứ quay cái gen bên này là tự khắc nó sẽ xuống, em thấy không ạ? Đó. Rồi chưa chuẩn thì tăng đơ ra một tí. Đây, tăng đơ cái này ra một tí. Đấy thưa anh em, và chúng ta đã chốt đủ được cái chốt của cái sới. Rồi, đó là các cái lắp 3 cái điểm này là lắp khó nhất, và bây giờ Mạnh sẽ hướng dẫn cho anh em lắp cái trục các đăng vào và tăng chỉnh như thế nào cho nó đúng. Thì đây thưa anh em, đây là cái trục các đăng, đây là trục các đăng, và nó có 2 đầu. Đầu này gọi là đầu đực, và đầu bên này gọi là đầu cái thưa anh em. Vậy thì khi mà chúng ta lắp ấy, thường là chúng ta làm sao để lắp cho cái phần chốt chống xoay thưa anh em, là nó để chống cho cái việc mà khi mà chúng ta quệt vào rơm rạ quấn, cái chốt này nó không bị thụt lại và nó không tụt cái sới ra, tụt cái trục các đăng ra. Đó là ưu tiên số 1. Nhưng mà nếu như mà có những cái chốt chống xoay không chuẩn mà không thể chọn được cái đường nào nó chống xoay để tụt rơm rạ thì chúng ta ưu tiên lắp cái
phần đực nó sẽ về với máy, còn phần cái nó sẽ về với phần của sới thưa anh em. Đây ạ. Đấy, một cái thứ hai. Đấy, thưa anh em, đây là cái cách mà chúng ta sẽ căn chỉnh. Cái cách mà chúng ta để canh chỉnh cái trục các đăng này thì có hai lưu ý cho anh em, hai lưu ý rất là lớn cho anh em. Thứ nhất là khi chúng ta hạ xuống thì cái độ thò thụt, đây là độ thò thụt này, cái này là cái độ thò thụt của trục các đăng, là nó phải còn độ dơ để khi chúng ta nâng sới lên thì cái này nó khép lại, nó không bị kịch, nó không bị chống vào nhau và nó làm cho ảnh hưởng đến cái hộp sọ, hoặc là ảnh hưởng đến cái nó chống vào cái trục PTO, cái trục đuôi chuột thì nó sẽ làm cong trục đuôi chuột đi. Đó là cái mà chúng ta cần phải quan tâm đầu tiên. Hạ xuống đến mức sới thì nó cũng vào sâu nhất có thể nhưng mà vẫn còn độ dơ. Nâng lên trung bình, nâng lên cao nhất nó vẫn còn độ dơ, để tránh trường hợp là hai cái sới đó, hai cái đầu đực vào cái nó kịch nhau một cái thì nó thúc vào cái máy, thì cái máy nó sẽ, cái trục PTO nó sẽ rất là nguy hiểm thưa anh em, là như vậy. Và đó là một cái không chính xác. Vậy thì chúng ta chọn cái chiều dài của cái trục các đăng làm sao cho nó phù hợp để cho cái khoảng dơ này nó nhỏ nhất có thể, nhưng mà phải có dơ thưa anh em. Đó là cái mà chúng ta khi lắp vào chúng ta phải thử hạ xuống hết cỡ, quay nhìn cái này thưa anh em, hạ xuống hết cỡ quay xong nhìn đến cái này, nâng lên hết cỡ quay xong nhìn vào cái độ dơ này nhỏ nhất để cho cái khoảng ngăn khớp nó được dài nhất là ưu tiên số 1. Ưu tiên số 2 là chúng ta chỉnh cái trục các đăng này càng song song với cái mặt đất càng tốt thưa anh em, song song với thẳng với mặt đất càng tốt, nhưng mà tránh trường hợp là nâng lên quá cao, cái trục các đăng nó sẽ bị nghiêng thế này, thì nó sẽ rất là nhanh hỏng cái khớp các đăng. Vậy thì theo kinh nghiệm của Mạnh là chúng ta nên chỉnh cho cái trục các đăng nó sẽ hơi cúi xuống một chút. Đây, nó sẽ hơi cúi xuống đất một chút để làm gì? Khi mà chúng ta nâng lên thưa anh em, đây, khi mà chúng ta nâng lên thưa anh em thì nó sẽ cái chiều cong này nó sẽ quay xuống nhiều, thì cái trục các đăng nó không bị bẻ, không bị kích trục các đăng nhiều thưa anh em, thì nó sẽ làm bảo vệ cái trục các đăng. Và một điều quan trọng nữa là cái độ dơ của cái dàn sới này là 2 phân thưa anh em. Khi mà chúng ta nâng lên, Mạnh nâng lên cho anh em xem đây ạ. Đây thưa anh em, Mạnh sẽ quay về đây. Đây là chúng ta nâng lên hết cỡ, thì đây độ dơ, Mạnh sẽ độ dơ của cái dàn sới này, đây là độ dơ dàn sới thì nó sẽ còn, nó chỉ có 2 phân thôi thưa anh em. Đây, đây thôi nha. Đứng xa ra trước đi. Chúng ta tăng đưa này, làm sao cho cái độ rơi của nó là 2 phân nha anh em nhớ nhé. Đây thưa anh em, ngồi ra vẫn đừng có tăng đơ quá chặt, cái kiếm quá chặt, mà để làm sao cho cái độ dung di của cái dàn sới này, độ dung di của dàn sới trong cái máy là nó trong khoảng từ 1 đến 2 phân thôi anh em, 1 đến 2 phân, khoảng ngược chỗ này thôi, dung di của cái dàn sới này. Như thế để cho nó bảo vệ cái hệ thống xích tăng đưa của cái máy. Và đây ạ, đấy, khi chúng ta hạ xuống hết cỡ thì cái này nó sẽ hơi gập xuống, để cho khi nâng lên hết cỡ nó sẽ chéo xuống thế này, thì cái trục các đăng của chúng ta nó không bị bẻ quá nhiều. Khi mà chúng ta nâng lên cao thì cái độ vênh cao thì cái trục các đăng nó hơi chúi, thì nó sẽ dễ làm cho cái trục các đăng nó bị phá vỡ và nó bị gãy. Anh em, đó là một số lưu ý khi chúng ta sử dụng, chúng ta lắp đặt sới. Và nhớ cho Mạnh nâng lên chút là kiểm tra cái sới ấy, thì chúng ta lắp xong chúng ta phải kiểm tra cái độ trơn tru của nó ở cái trường hợp hạ sâu nhất và cái trường hợp nâng lên cao nhất. Thưa anh em, đây là dàn sới Greenland với cái chất lượng rất là tuyệt vời, và
John Deere cánh đồng vàng sử dụng cái dàn sới này để lắp trên các cái máy John Deere để nó phù hợp với cái độ khỏe của cái John Deere. Đối với cái dàn sới, cái độ cứng vững, cái độ phụ tùng to và các cái khớp trục các đăng cũng như là cái khớp hộp sọ, bánh răng hộp sọ, hộp xích của nó to, nó khỏe thì nó mới đủ chịu tải được với những cái máy lớn như là máy John Deere. Và đây thưa anh em, đây là một loại dàn sới cho dàn sới nước và có rất nhiều các loại dàn sới khác nhau cho cả khô, cho cả nước và các cái kích cỡ khác nhau. Thưa anh em, từ 1,5 m cho đến 2,2 m thì đều có đầy đủ để cho anh em lựa chọn và với một cái mức giá rất là tuyệt vời. Bảo hành 12 tháng. Thưa anh em, bảo hành 12 tháng. Cái dàn sới này, cái chất lượng nó rất là tốt thì nó mới có đủ khỏe, phù hợp với những cái sức mạnh của những cái máy kéo John Deere. Ví dụ như đây là chiếc máy kéo John Deere 5045. Đây ạ, máy kéo John Deere 5045 sẽ sử dụng phù hợp những cái dàn sới 1,8 m, 1,9 m đến 1 m đến 2 m đều có thể sử dụng được. Thưa anh em, cái sức mạnh của những cái máy kéo của John Deere khi mà công bố những cái con số 50, còn những con số 45 này, nó là cái công suất ra cuối cùng của toàn bộ cái máy, nên là cái lực quay của nó, cái mô men xoắn và cái hệ thống công suất của nó, đầu ra của nó rất là tuyệt vời. Chính vì vậy những cái dàn sới có chất lượng phù hợp thì nó mới phù hợp cho cái sức khỏe của cái máy, để cho chúng ta sử dụng cái hệ thống nông cụ nó phù hợp hơn, nó hiệu quả hơn. Một cái máy kéo chưa thể làm ra tiền được, nhưng mà khi nó có nông cụ phù hợp nó sẽ làm ra tiền rất là tuyệt vời. Và nông cụ ổn định thì máy kéo nó sẽ sinh ra công suất ổn định và nó sẽ làm cho cái công việc của chúng ta được xuôi xoát, chúng ta sẽ thu nhập tốt hơn. Và anh em nhớ, dàn sới Greenland được phân phối và bảo hành chính hãng bởi John Deere cánh đồng vàng. Nếu anh em nào quan tâm thì hãy gọi điện vào số 0343 528 789 để biết chính xác các cái giá thành, các cái hỗ trợ của máy là bao nhiêu, thông số như thế nào, và để biết được thêm các cái thông tin về dàn sới, kích cỡ, loại chủng loại dao mặt bích hay là dao mặt ốp hay là dao chân ốp, hoặc là kích cỡ dài rộng như thế nào, phù hợp như thế nào đối với các cái dòng máy, để anh em có thể sở hữu được những cái đồng bộ như thế này thưa anh em. Và hy vọng rằng những cái thông tin này sẽ giúp cho anh em có những cái sự lựa chọn thật là chuẩn, thật là chính xác và thông minh để có thể làm các cái công việc được xuôi xoát và tạo cái thu nhập cao cho anh em. Chúc anh em người khỏe, máy khỏe, làm việc hiệu quả và đạt năng suất cao. Xin chào và hẹn gặp lại anh em vào video lần sau.